Hồi mẫu giáo, có một cô giáo ngược đãi tôi. Bố mẹ tôi biết sự thật, đã dốc hết sức đòi công bằng cho tôi, nhưng hắn lại giết họ theo cách tàn nhẫn nhất. Hơn 20 năm sau, tôi cưới cô con gái cưng của hắn, và dĩ nhiên tôi sẽ ban cho hắn màn trả thù đỉnh cao nhất đời. Cho hắn nếm mùi tuyệt vọng là thế nào. Vợ tôi lại nửa đêm chạy ra đồn cảnh sát rồi. Lúc tôi đuổi theo đến nơi, cô ấy chắc đã kể hết 7-8 phần cho cảnh sát nghe. Mấy anh cảnh sát lạ hoắc kia rút súng ra ngay tức khắc, chĩa thẳng vào tôi, đứng im, giơ tay lên. Tôi vội vàng giơ hai tay lên. Anh cảnh sát, vợ tôi có vấn đề tâm lý. Không, tôi không sao, tôi bình thường lắm, tôi không phải thần kinh. Cứu tôi với. Cầu xin các anh cứu tôi. Nói rồi, cô ấy quỳ sụp xuống luôn. Hắn là đồ biến thái, hắn nhốt tôi, dụ dỗ tôi, muốn biến tôi thành con chó của hắn. Vợ ơi, có gì về nhà mình từ từ nói. Em thế này là làm phiền cảnh sát đấy. Tôi cổ vỗ về cô ấy, giơ tay ra với cô ấy. Ngoan, về nhà với anh nào. Đầu cô ấy lắc như cái trống bỏi. Không, không, đừng để hắn lôi tôi đi. Hắn sẽ giết tôi mất. Tôi định nói thêm gì đó, thì một anh cảnh sát cắt ngang. Im ngay, sự thật là gì? Tụi tao sẽ điều tra. Tôi thầm nghĩ, chết rồi, tôi chẳng tin tụi này tra ra được gì. Thẩm Tiếu Tiếu được cảnh sát dẫn đi, còn tôi thì bị giữ lại làm biên bản. Thẩm Tiếu Tiếu báo cảnh sát. Cô ấy nói anh hại chết bố cô ấy, làm mẹ cô ấy phát điên, còn giam giữ cô ấy. Anh có gì để nói không? Tôi thở dài trong im lặng. Tôi là Chu Văn Sinh, 28 tuổi, làm nhiếp ảnh gia, công việc ở một công ty cưới hỏi. Tôi với vợ gặp nhau cách đây 4 năm. Cô ấy đi cùng bạn thân chụp ảnh cưới. Tụi tôi tán gẫu vài câu về không khí chụp ảnh, rồi để lại WeChat cho nhau. Hóa ra cô ấy là họa sĩ. Cuộc sống của cô ấy siêu rực rỡ, lại còn xinh đẹp nữa. Tôi bị cuốn hút ngay từ đầu, không cưỡng nổi. Sau đó tụi tôi rủ nhau đi chụp cảnh vài lần, dần dần nảy sinh tình cảm. Khoảng hơn 1 năm sau, tụi tôi đăng ký kết hôn. Vì tôi mồ côi, cũng chẳng có nhà, bố mẹ vợ bảo tôi về ở với nhà họ luôn. Nói đến đây, mắt tôi sáng lên vì biết ơn. Tôi thật sự cảm ơn họ lắm. Nhờ gặp được họ, tôi lại có một gia đình trọn vẹn, lại cảm nhận được ấm áp gia đình. Thời gian đó, tụi tôi hạnh phúc lắm. Nhưng tai họa đến bất ngờ. Có lần tôi đi leo núi với bố mẹ vợ. Bố vợ sơ ý ngã từ núi xuống, mất luôn. Mẹ vợ đau lòng muốn chết. Tiếu Tiếu cũng buồn thê thảm. Tôi nghĩ thời gian sẽ xoa dịu mọi thứ. Họ sớm muộn cũng quên đi nỗi đau. Ai ngờ chẳng bao lâu sau, mẹ vợ phát điên luôn. Bà như mắc chứng hoang tưởng bị hại, cứ bảo có người muốn giết bà, muốn trả thù bà. May là tụi tôi tin rằng chỉ cần gia đình đồng lòng, chắc chắn sẽ vượt qua khổ đau. Nhưng rồi một ngày, Tiếu Tiếu dẫn mẹ vợ đi viện khám. Đang khám thì mẹ vợ mất tích, tìm thế nào cũng không thấy. Tiếu Tiếu từ đó cũng bắt đầu hoảng loạn, cứ bảo mình là con chó, nằm ngủ trong chuồng chó, bảo thế an toàn hơn ngủ trong phòng. Cảnh sát nhìn tôi, nửa tin nửa ngờ. Tôi bổ sung thêm, tôi biết nghe khó tin, nhưng mấy chuyện này các anh có thể kiểm tra. Thật ra thì, nhiều người khuyên tôi đưa cô ấy vào viện tâm thần. Nhưng tôi không nữa. Tôi không muốn cô ấy ở chung với đám bệnh thật. Tôi luôn nghĩ một ngày nào đó cô ấy sẽ ổn lại. Nếu các anh không tin, có thể qua nhà cũ tụi tôi từng ở, đến đồn cảnh sát ở đó, kiểm tra hồ sơ. Cô ấy báo cảnh sát không phải lần đầu. Chính vì lo cô ấy thế này, lúc nào cũng làm phiền cảnh sát gần nhà, nên tôi mới dẫn cô ấy dọn đi. Đến nhà mới bây giờ, tôi không sợ các anh điều tra. Ngược lại, tôi sợ các anh không tra. Nếu không tra rõ, các anh sẽ không để tôi dẫn cô ấy về. Cô ấy cứ mặc đồ ngủ thế này, chân trần chạy ra ngoài. Tôi lo cho sức khỏe của cô ấy lắm. Cô ấy sợ những chỗ tối tăm chật hẹp. Tôi sợ để lâu quá, cô ấy sẽ không chịu nổi. Tôi xin các anh, có thể làm nhanh chút không? Tôi biết tụi tôi làm phiền các anh, nhưng vẫn mong các anh làm nhanh giúp tôi với. Tôi sẽ trả phí. Tôi không để các anh làm không công đâu. Cần biết gì, muốn hỏi gì, muốn tra gì cũng được, tôi sẽ hợp tác hết sức. Tôi chỉ mong sớm đón vợ về nhà. Nghe tôi nói vậy, ai mà không ngẩn người chứ. Mấy anh cảnh sát gặp Thẩm Tiếu Tiếu đều rất tận tâm, sẽ dựa vào nghi vấn cô ấy nói mà điều tra kỹ càng. Nhưng thật thì không giả được, giả cũng chẳng thành thật. Thẩm Tiếu Tiếu đúng là có vấn đề tâm lý. Lời cô ấy nói chẳng đáng tin chút nào. Chẳng mấy ngày nữa, cảnh sát sẽ phải giao cô ấy lại cho tôi, vì tôi là người giám hộ duy nhất của cô ấy. Ai dám giữ người lại,
thì phải chịu trách nhiệm cả đời cô ấy. Không, không, chuyện kiểu này xảy ra bao lần rồi. Nhưng Thẩm Tiểu Tiểu cứ thích trải qua cái vòng luẩn quẩn. Từ hy vọng tràn đầy đến tuyệt vọng cùng cực. Về khoản này, cô ấy đúng là con giàn đánh mãi không chết. Cứng đầu không tưởng luôn, cầu xin các anh, đừng để hắn dẫn tôi đi. Một chị cảnh sát nhẹ nhàng bảo, tụi chị điều tra rồi. Chồng em là người tốt lắm. Anh ấy không làm hại em đâu. Hắn đóng kịch đấy. Hắn là đồ lừa đảo. Cứu tôi với. Tiểu Tiểu ngoan, về nhà với anh nào. Đừng làm phiền các anh cảnh sát nữa. Thẩm Tiểu Tiểu sợ hãi nép sâu vào trong. Đừng lại gần. Nhìn cô ấy thế này. Mấy anh cảnh sát cũng mủi lòng. Vợ chồng anh chị, có chuyện gì không hay xảy ra à? Cô ấy đúng là bướng lắm. Thế này thì thuê giúp việc cũng chẳng ai chịu. Nhưng thỉnh thoảng tôi phải ra ngoài, nên đành khóa cô ấy ở nhà. Cũng vì thế mà, tôi lại dịu dàng dỗ dành Thẩm Tiểu Tiểu. Anh hứa với em sẽ không khóa em nữa, không để em ở nhà một mình đâu. Anh là đồ lừa đảo. Tôi càng tiến lại gần. Cô ấy càng lùi xa, nhưng cảnh sát chẳng còn che chở cô ấy nữa. Họ chỉ mong tôi nhanh chóng lôi con điên này đi, để khỏi ảnh hưởng công việc của họ. Cô ấy đành chui tọt xuống gầm bàn. Nhưng tôi nhanh tay nhanh mắt, túm ngay cổ chân cô ấy. Khoảnh khắc đó, tôi cảm nhận cả người cô ấy run bần bật. Tôi nghiêng đầu nhìn xuống gầm bàn, dịu dàng gọi, vợ ơi, đừng sợ. Cô ấy như con mèo bị giật mình, lao vào tôi bất chấp tất cả. Cút ra đi. Chắc do cô ấy vùng vẫy mạnh quá, cái bàn làm việc nặng trịch suýt bị lật nhào. Cũng ngay lúc đó, cô ấy chỉ tay vào tôi hét lên, tôi có bằng chứng. Ha ha ha, tôi có bằng chứng. Chu Văn Sinh, mày chạy không thoát đâu, tôi có bằng chứng. Chắc tại cô ấy diễn hay quá. Cảnh sát nghe xong, lập tức khống chế tôi lại ngay. Anh Chu, phiền anh ở lại đây thêm chút. Tôi lại bị đưa vào phòng thẩm vấn. Nhưng lần này chẳng ai hỏi gì, chỉ để tôi ngồi một mình. Tôi biết rõ lắm, dù nhìn qua thì chỉ có mình tôi ở đây, nhưng chắc chắn có người đang âm thầm quan sát. Họ muốn tôi ở một mình để lộ sơ hở. Nhưng họ đâu biết, tôi quen rồi, một mình bị nhốt trong phòng nhỏ, tối tăm chật chội thế này. Lần thẩm vấn sau, cảnh sát nghiêm túc hẳn. Chúng tôi xét nghiệm máu của vợ anh, phát hiện trong cơ thể cô ấy có, anh có biết không? Cái gì vậy? Tôi biết chứ. Đó là một loại độc dược, uống vào có thể khiến cơ thể phấn khích tột độ, làm người ta sướng điên lên, nhưng cái sướng đó phải trả giá. Cô ấy sẽ nghiện. Tôi lắc đầu ngây thơ. Tôi không biết cảnh sát sẽ tin một người bình thường vì bị đả kích mà hóa điên. Nhưng họ chẳng bao giờ tin một người điên tự mình đi tin. Anh cảnh sát, thế nó từ đâu ra vậy? Thay vì ngồi đấy nghi ngờ tôi, sao các anh không tra xem nguồn gốc thứ đó? Đừng nói mấy lời thừa thãi. Cảnh sát đẩy một tờ danh sách tài sản tới trước mặt tôi. Bố Thẩm Tiếu Tiếu là phú nhị đại đấy, thừa kế kha khá tài sản từ ông bà, cộng thêm hơn 20 năm ông ấy làm ăn, là cả một đống tài sản bự chảng. Còn Lâm Phượng Hà cũng giàu nứt đố đổ vách, lại là con một. Lúc cưới đã được nhà ngoại cho nhà cửa, quỹ tiền. Đến khi bố mẹ cô ấy qua đời, cô ấy lại hốt trọn tài sản của họ. Các anh nghi tôi vì tiền mà hại cả nhà họ hả? Tôi biết nhà họ Thẩm khá giả, nhưng tôi chưa bao giờ rõ họ có bao nhiêu tài sản cụ thể. Kể cả lúc bố vợ qua đời, mẹ vợ với Tiểu Tiếu thừa kế tài sản. Để tránh bị nghi ngờ, tôi chẳng nhúng tay vào tí nào. Không nhúng tay? Anh nghĩ thế là bình thường sao? Cưới nhau có 1 năm rưỡi, bố vợ chết, mẹ vợ mất tích, vợ thì hóa điên. Anh bảo tôi đây toàn là trùng hợp à?